Kính chào các bạn ngày hôm nay, thứ Tư, ngày mùng 5 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Kinh tế Trung Quốc thảm khốc vì virus corona. Chỉ trong một tháng, virus corona đã gây nên tình trạng phong tỏa và cô lập, giáng một đòn rất nặng nề vào Trung Quốc, một trong những nền kinh tế hàng đầu của thế giới. Và cũng là một trong những quốc gia phá hoại môi trường, phá hoại khí hậu kinh khủng nhất trên thế giới, và từ đây cũng xuất phát những loại virus và gây hại cho người dân trên toàn cầu. Và báo chí quốc tế đã liên tục đăng tải về vấn đề này, đặc biệt là hôm nay. Đây là hình ảnh biểu đồ chứng khoán tại Shanghai cho thấy 2.500 cổ phiếu giảm kịch sàn 10%, lao đầu xuống mức thấp nhất từ trước đến nay. Các nhà đầu tư đã mất trắng 393 tỷ đô la khỏi thị trường chứng khoán Trung Quốc vào ngày 3 tháng 2, bán tháo đồng nhân dân tệ và bán phá giá cổ phiếu. Giữa lúc nỗi sợ virus corona lan rộng và tác động kinh tế của nó dẫn đến hậu quả nặng nề trên trong ngày đầu tiên giao dịch tại Trung Quốc kể từ Tết Nguyên đán. Theo truyền thông quốc tế, chỉ số tổng hợp Thượng Hải sụt giảm gần 8%, mức giảm trong ngày lớn nhất trong hơn 4 năm qua. Đồng nhân dân tệ Trung Quốc đã vượt qua mốc 7 đô la và cổ phiếu giao dịch ở Thượng Hải giảm đến mức đáy. Tình trạng diễn ra bất chấp Ngân hàng Trung ương Trung Quốc vừa thực hiện đợt bơm tiền lớn nhất kể từ năm 2004 vào hệ thống tài chính của Trung Quốc và có những động thái điều chỉnh rõ ràng nhằm kiềm chế việc bán tháo này. Tổng số ca tử vong ở Trung Quốc do virus corona gây ra là 365 người, theo thống kê tới ngày 3 tháng 2, so với chỉ 17 ca được phát hiện vào ngày 23 tháng 1. Thời điểm diễn ra theo phiên giao dịch cuối cùng của thị trường Trung Quốc trước Tết. Loại virus mới gây báo động vì nó lây lan rất nhanh chóng. Người ta chưa biết rõ về nó và phản ứng quyết liệt của giới hữu trách có khả năng gây ra tác động tiêu cực lên tăng trưởng kinh tế. Và cho đến nay vẫn chưa có loại thuốc đặc trị để có thể chữa khỏi loại virus này. Và những người nhiễm virus đó chỉ có thể trông chờ vào khả năng mức đề kháng của bản thân và sống sót mà thôi. Bên cạnh đó, một tác hại rất nặng nề đối với Trung Quốc đó là hạng 10.000 chuyến bay trên toàn cầu đến Trung Quốc đã hoàn toàn bị đình chỉ. Foxconn, những hãng rất lớn sản xuất các loại điện thoại và các loại đồ điện tử, Toyota, Strasbourg, McDonald's và Volkswagen là một trong những tập đoàn lớn đã tạm thời đóng cửa và ngưng các hoạt động trên lãnh thổ Trung Quốc. Và điều này đã gây ra tác hại rất lớn đến sự phát triển kinh tế của Trung Quốc cũng như công ăn việc làm cho những người ở đây. Tuy nhiên, virus corona đã buộc những công ty lớn phải làm điều đó để bảo vệ sức khỏe của công nhân và nhân viên của mình. Đây là hình ảnh Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa ra tuyên bố về đại dịch chết người do virus corona gây ra là thử thách lớn với Trung Quốc đã xuất hiện. Ông nói như vậy. Vào trưa ngày 3 tháng 2, các chỉ số Thượng Hải, Thẩm Quyến đều giảm hơn 8% với mức thấp nhất trong 4 năm qua. Mặc dù Ngân hàng Trung Quốc đã bơm tới 1,2 nghìn tỷ nhân dân tệ, tức là tương đương với 173,81 tỷ đô la, vào thị trường tiền điện tử thông qua các thỏa thuận mua lại trái phiếu đảo ngược, một động thái lớn nhất kể từ năm 2004. Cơ quan quản lý chứng khoán Trung Quốc cũng đã hành động để hạn chế bán tháo và kêu gọi các nhà quản lý quỹ tương hỗ không bán cổ phiếu, trừ khi họ phải hoàn trả cho nhà đầu tư, các nguồn tin đã nói như vậy với truyền thông quốc tế. Các thành phố như Vũ Hán, nơi xuất phát loại virus corona nguy hiểm, vẫn bị phong tỏa và Trung Quốc phải đối diện với sự cô lập của quốc tế. Các nhà phân tích bắt đầu nhìn thấy tác động của dịch sẽ lớn hơn đợt dịch hội chứng hô hấp cấp tính SARS năm 2002 cho đến 2003 và điều này ngày càng lan rộng ra trên khắp Trung Quốc. Và sau đây mời các bạn xem đoạn video ghi lại dịch cúm đang diễn ra như thế nào tại Vũ Hán.
Đây chúng tôi giới thiệu các bạn những cái thông tin về việc người dân Trung Quốc đã ghi lại những hình ảnh này, họ chia sẻ trên trang mạng xã hội tại Trung Quốc. Nhưng mà chỉ sau đó ít phút thôi thì những video này đã bị chính quyền Trung Quốc xóa mất. Và cũng rất may là chúng tôi vẫn chia sẻ, lấy những video này xuống để có thể tiếp tục chia sẻ với các bạn. Tiếp tục là hình ảnh chen chúc kinh hoàng tại khu bệnh viện của Trung Quốc. Và trong vòng 1 tháng qua, người Trung Quốc đã chứng kiến hơn 2,7 nghìn tỷ đô la bốc hơi khỏi thị trường khi mà các nhà đầu tư lớn đang phải thoái vốn khỏi quốc gia để tránh rủi ro tại Trung Quốc. Đây là hình ảnh lực lượng thú y của tỉnh Hồ Nam Trung Quốc đang tiêu hủy gà vì bệnh cúm H5N1 lại bùng phát trở lại. Virus corona và H5N1 tái phát ảnh hưởng xấu tới kinh tế Trung Quốc. Hôm 1 tháng 2, chính quyền Trung Quốc tuyên bố dịch cúm gia cầm tái phát ở nước này, ở miền Trung Quốc đã tăng thêm và lo ngại về kinh tế trong thời gian tới sẽ bị ảnh hưởng, và họ đang quay cuồng với cả hai loại virus cùng một lúc. Tin từ Trung Quốc cho biết cúm gia cầm H5N1 đã bắt đầu bùng phát tiếp tục tại Hồ Nam, tức là gần với tâm dịch của viêm phổi cao cấp do virus corona chủng mới gây ra. Có nghĩa là tại Trung Quốc hiện nay virus chồng virus. Bộ Nông nghiệp và Nông thôn Trung Quốc thông báo cho biết cúm gia cầm H5N1 đã khiến 4.500 con gà chết vì bị nhiễm bệnh, khiến chính quyền địa phương phải tiêu hủy 17.828 con gà và gia cầm khác. Cũng theo Tổ chức Y tế Thế giới, cúm gia cầm H5N1 có khả năng lây nhiễm sang người thấp, nhưng khi đã lây có thể gây tử vong ở người với tỷ lệ lên tới 60%. Trước đó, năm ngoái Trung Quốc đã vật lộn với dịch tả heo châu Phi, khiến nước này rơi vào cơn sốt thịt heo, đẩy giá tiêu dùng lên mức cao nhất trong 8 năm qua. Và sau đây, mời các bạn xem đoạn video ngắn ghi lại hình ảnh Trung Quốc tiêu hủy rất nhiều gà và gia cầm vì dịch cúm H5N1 tại Hồ Nam Trung Quốc lại tiếp tục bùng phát ở đây. China's Ministry of Agriculture and Rural Affairs announced Saturday an outbreak of a highly pathogenic strain of H5N1 bird flu at a farm in the southern province of Yunnan. The virus was discovered on the farm with nearly 8,000 chickens. More than half of them have already died because of the outbreak. Và các nhà phân tích cho rằng tác động của virus đã khiến các thành phố lớn bị khóa hoàn toàn hoặc một phần, có thể gây hại cho sự tăng trưởng nếu nó tồn tại trong một thời gian dài sắp tới. Đây là hình ảnh thành phố Vũ Hán giữa trung tâm dịch vụ và hoang vắng không một bóng người trên đường. Các ngành du lịch của Trung Quốc đã bị ảnh hưởng trong một kỳ nghỉ lễ hội vào mùa xuân yên tĩnh lạ thường, trong khi các rạp chiếu phim buộc phải đóng cửa để cố gắng ngăn chặn virus. Trong khi đó, nhiều nhà máy đã đình chỉ sản xuất và các công ty đã hướng dẫn nhân viên làm việc tại nhà. Foxconn, Toyota, Starbucks, McDonald's, Volkswagen chỉ là một trong vài công ty khổng lồ đã tạm dừng hoạt động hoặc đóng cửa các cửa hàng trên khắp Trung Quốc. Các nhà phân tích tại Oxford cho biết họ hy vọng tác động kinh tế của virus. Họ thấy rằng điều này sẽ rất cao khi virus corona xâm nhập tiếp tục và lan rộng tại Trung Quốc. Tuy nhiên, quy mô của sự bùng phát và tác động được đặt ra là tồi tệ hơn so với trường hợp của SARS vì virus corona đang tấn công một phần lớn của Trung Quốc, đó là những người dân với hơn 1,4 tỷ dân số từ Trung Quốc. Hơn nữa, chúng tôi không thể loại trừ một tác động thậm chí nghiêm trọng hơn và lâu dài hơn do sự khác biệt trong hành vi của virus, ảnh hưởng lớn hơn từ các hạn chế đi lại của chính phủ và đóng cửa công ty, và nền kinh tế kết nối nhiều hơn trong thời gian này. Đây là nghiên cứu của Oxford đã đưa ra, và rõ ràng Trung Quốc tới đây chắc chắn sẽ chịu những ảnh hưởng rất lớn, mà Việt Nam cũng không nằm ngoài phạm vi đó. Và giới phân tích nhận định virus corona sẽ thổi bay ít nhất 62 tỷ đô la của nền kinh tế Trung Quốc ngay trong quý 1 này. Đây là hình ảnh gương mặt của các nữ y tá ở Vũ Hán đã bị biến dạng vì đeo khẩu trang quá lâu với cường độ làm việc khốc liệt vì quá tải, với số bệnh nhân tăng lên hàng ngày. Dù hầu hết các nhà phân tích nhất trí còn quá sớm để ước tính
ảnh hưởng từ virus corona đến kinh tế toàn cầu. Một điều ngày càng chắc chắn là cú sốc ngắn hạn với kinh tế Trung Quốc sẽ cao hơn giai đoạn của dịch SARS. Tom Sear, trưởng bộ phận nghiên cứu trung tâm tại Ngân hàng Trung ương Trung Quốc OCBC đã nhận định như vậy. Ông nói thêm, cú sốc đối với lĩnh vực sản xuất và công nghiệp Trung Quốc sẽ là chưa từng có. Nhiều nhà đầu tư chưa từng được trải qua một cuộc khủng hoảng như vậy, không thể trách mọi người khi họ rút tiền khỏi thị trường. Truyền thông quốc tế dẫn lời ông Fang Rui, giám đốc Shanghai Investment đã nhận định. Kênh truyền hình tại Mỹ dẫn lời các chuyên gia kinh tế cho rằng tốc độ tăng trưởng của Trung Quốc có thể giảm tới 2 điểm phần trăm trong quý này do sự bùng phát của dịch bệnh virus corona. Điều đó, theo truyền thông quốc tế, tương đương với sự suy giảm 62.000 tỷ đô la. Bên cạnh đó, cho đến nay, chính quyền trung ương và địa phương Trung Quốc đã bỏ ra 12,6 tỷ đô la cho thiết bị y tế và điều trị căn bệnh này. Và dịch virus corona đang khiến Trung Quốc rơi vào cảnh bị cô lập. Hàng loạt các quốc gia như Mỹ, Ấn Độ, Australia, Indonesia, Singapore, Israel, Nga, New Zealand và Philippines cùng nhiều nước khác đều đã hạn chế đi lại tới các Trung Quốc cũng như từ Trung Quốc đến nước họ. Đây là hình ảnh vì cúm corona mà khu bán đồ chơi, trẻ em luôn là điểm đông đúc nhất và trở nên vắng vẻ vào tối Chủ nhật ở trung tâm thương mại Sài Gòn Center tại thành phố Hồ Chí Minh. Tờ báo Hoàn Cầu thì cho rằng những nỗ lực của chính phủ nhằm ngăn chặn virus bằng cách kéo dài kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán và buộc các nhà máy phải đóng cửa khiến sản xuất bị chậm lại và phá vỡ chuỗi cung ứng toàn cầu. Một kịch bản lạc quan nhất theo truyền thông quốc tế được ông Zhang Ming, chuyên gia về kinh tế Trung Quốc tại Viện Khoa học Xã hội Trung Quốc, đưa ra tuần này dự đoán rằng nếu dịch bệnh kéo dài đến cuối tháng 3, tăng trưởng kinh tế nước này sẽ giảm xuống 5% trong quý 1. Ông cho biết thêm, virus cũng có thể khiến hàng tiêu dùng đắt đỏ hơn. Trong khi ngân sách đã bị thắt chặt vì nợ công tăng, còn khủng hoảng thịt heo do dịch tả theo châu Phi bùng phát vào năm ngoái đã khiến giá thịt heo tăng vọt. Và giờ đây, rau lại tăng giá khi mọi người đổ xô đi mua nhu yếu phẩm trong đợt bùng phát virus corona. Du lịch, ngành kinh tế trị giá tới hàng tỷ đô la chỉ trong dịp Tết Nguyên đán đã bị ảnh hưởng nặng khi chính phủ cương quyết cách ly nhiều thành phố lớn và du khách tránh đi du lịch vì sợ nhiễm bệnh. Các công ty du lịch, khách sạn và hãng hàng không lớn đã đề nghị hoàn tiền lại cho khách đến gần như hết tháng 2. Nhiều hãng hàng không đã dừng các chuyến bay đi và đến từ Trung Quốc. Và tình hình này còn kéo dài một thời gian nữa. Theo bà Iris Peng, chuyên gia về kinh tế tại tập đoàn INK là một ngân hàng và dịch vụ tài chính đa quốc gia. Bà nói, hiện vẫn chưa rõ khi nào các công nhân nhà máy hoặc có bao nhiêu người sẽ trở lại làm việc. Chúng ta vẫn chưa có các báo cáo lợi nhuận doanh nghiệp từ khi virus corona lây lan. Các nhà hàng, cửa hàng bán lẻ có doanh số rất thấp. Đây là hình ảnh Trung Quốc đã phải huy động cả lực lượng, quân đội để kiểm soát dịch cúm corona. Năm nay, như một nhà phân tích đã nói với tôi, các nhà kinh tế đều đang bị mù. Bởi vì dữ liệu ra khỏi đất nước rất ít ỏi, chấp vá và không đáng tin cậy. Hiện tại, chúng ta đang chìm trong bóng tối về sức khỏe của nền kinh tế Trung Quốc. Điều đáng lo ngại vì nó liên quan đến kinh tế toàn cầu. Giá các hàng hóa giao dịch trên sàn Thượng Hải như dầu, quặng sắt, đồng đều giảm mạnh. Nối đà giảm chung của thế giới, giá đồng giảm kịch sàn 7% xuống thấp nhất hơn 3 năm qua. Giá nhôm, thiếc và chì giảm hơn 4%. Giá đậu tương giảm 2%. Thêm vào đó, theo truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV, Bắc Kinh cho biết sẽ giúp các công ty sản xuất hàng hóa quan trọng tiếp tục nối lại hoạt động càng sớm càng tốt. Mặc dù hầu hết các nhà phân tích đều đồng ý rằng còn quá sớm để ước tính tác động của dịch corona đối với nền kinh tế toàn cầu. Nhưng chắc chắn một điều, đây là cú sốc ngắn hạn và cao hơn nhiều so với thời kỳ dịch SARS đối với nền kinh tế Trung Quốc. Tom Miss, người đứng đầu nhóm nghiên cứu đại lục tại công ty dịch vụ tài chính OCBC, đã nói với truyền thông quốc tế như vậy. Và Việt Nam và Trung Quốc là hai quốc gia có cùng chung đường biên giới và ý thức hệ theo chủ nghĩa cộng sản. Họ thường quen với thói bưng bít thông tin
và không để người dân biết sự thật. Những người Việt Nam đầu tiên bị lây lan từ loại virus nguy hiểm corona lại là từ các khách hàng và khách du lịch đến từ Trung Quốc. Chính phủ Việt Nam phải đợi đến khi bệnh dịch bùng phát dữ dội, gây chết hàng trăm người ở Trung Quốc và lan truyền dịch bệnh tại Việt Nam, thì họ mới bắt đầu áp dụng biện pháp hạn chế, nhưng điều đó đã quá muộn. Và giờ đây, khi người dân Việt Nam bắt đầu phải trả giá cho sự yếu kém của nhà cầm quyền tại Hà Nội, và có thể cả bằng tính mạng và mạng sống của bản thân cũng như gia đình mình, thì virus corona đã trở thành một thảm họa tại Trung Quốc và Việt Nam. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay, thứ Tư ngày 5 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video cho nhiều người biết và bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những bản tin mới nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa